una concha de un mar. Mucho más caro. Bien, un bon, tuve una y una chan. Y tuve la leña. Tôi về vai cho mẹ ăn bên cổ nữa. Hôm nay thế lái này bởi cái bẫy cái bẫy lăng cò bẫy hay cô chứ không thế anh cái này đi anh này khám ngập không vậy.